Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau trận đại chiến thảm khốc, Đại Pháp Sư đã tiết lộ truyền thuyết về vu tộc cổ đại và nguồn gốc của thú yêu. Ông hy vọng rằng sau khi bản thân cố hết sức giúp quỷ lệ hồi sinh Bích Giao thì hắn sẽ giúp vu tộc diệt trừ thú yêu. Tràng cảnh này cũng đã khép lại phần 2 của bộ phim, tuy nhiên phía nhà sản xuất cũng đã tung ra trailer mới nhất hé lộ phần 3 sẽ quay trở lại trong thời gian sớm nhất. Vậy liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nha. Sau khi đồng ý với Đại Pháp Sư thì quỷ lệ đã nỗ lực đưa ông về Trung Nguyên. Cùng lúc đó, Kim Bình Nhi lại ngấm ngầm đi theo vu yêu và đến được sân ma cổ động. Tại đây cô nhìn thấy một bức tượng thạch nữ dựng ngay ở cửa động. Sau một thời gian vu yêu đi vào trong động thì cô kinh ngạc phát hiện một âm linh đi ra, nói chính xác thì đây phải là hung linh mới đúng. Trở lại với Hồ Kỳ Sơn, sau hơn nửa tháng cước bộ thì quỷ lệ cũng đã đưa Đại Pháp Sư về nơi cất giữ thân thể Bích Giao. Tại đây ông cũng cố dùng hết sức bình sinh để cứu nữ nhân này. Tuy nhiên lúc gần cứu được Bích Giao thì Đại Pháp Sư không thể trụ nổi do tàn dư để lại sau trận chiến, kiệt sức quá nên ông đã qua đời. Việc này cũng khiến cho Quỷ Vương Tông và quỷ lệ đau lòng suốt một thời gian dài. Song chưa hết nguôi ngoai thì một kiếp nạn đã ập đến. Sự xung đột ngấm ngầm từ lâu của ngũ tộc, đặc biệt là sự nổi dậy của Mộc tộc đã bị thú yêu, thú thần đại vương lợi dụng để hồi sinh. Có điều không ai ngờ được rằng ác ma làm bao người dân Nam Cương khiếp sợ lại là một thiếu niên anh tuấn vô cùng. Nhưng mà sau khi sống lại, bởi vì trong lòng có oán tình với vu nữ Linh Lung mà thú thần muốn trút giận lên muôn dân thế gian, phát thề phải hạ sát hết thảy sinh linh, cho nên hắn ta đã chỉ huy hàng loạt yêu thú trong Thập Vạn Đại Sơn công kích trung thổ. Trước khi cuộc chiến diễn ra, cốc chủ phần Hương Cốc là Vân Dịch Lam đã đến Thanh Vân Môn kết minh, nhân tiện thay Lý Tuân cầu hôn Lục Tuyết Kỳ. Nhưng hiển nhiên cô nàng không chấp nhận lời cầu hôn này. Lục Tuyết Kỳ bởi vì một câu nói chém băng chặt sắt con không đồng ý mà đã bị phạt đến Vọng Nguyệt Đài suy ngẫm. Quỷ lệ sau khi Đại Vu Sư mất thì hắn ở cạnh Bích Giao suốt 3 ngày 3 đêm, sau đó rời khỏi Quỷ Vương Tông bặt âm vô tín. Lúc này hắn ở xa ngoài ngàn dặm, khi Lục Tuyết Kỳ bị phạt thì trong lòng bỗng có cảm ứng, tim hắn chợt đập nhanh. Trên đường vô tình có duyên gặp được thú thần hỏi quỷ lệ trước khi mất mạng còn có tâm nguyện gì không. Quỷ lệ sau một hồi bối rối rốt cuộc chỉ còn lại một ý niệm trong đầu, đó là muốn gặp lại Lục Tuyết Kỳ. Ngay sau đó hắn lén lút chạy tới Tiểu Trúc Phong, biết được Lục Tuyết Kỳ vì cự hôn mà chịu sự trách phạt của sư môn. Trong cơn nóng lòng hắn đã muốn mang Lục Tuyết Kỳ cùng cao chạy xa bay. Tuy nhiên, lúc bấy giờ Lục Tuyết Kỳ lại nhắc nhở hắn Bích Giao vẫn chưa được cứu sống, vì thế mà trong phút chốc do dự quỷ lệ đã lại bỏ lỡ cơ hội ở cạnh mỹ nhân này. Không lâu sau, tông chủ Vạn Độc Môn là Độc Thần bất ngờ qua đời, sự việc rúng động ấy đã tạo nên một cục diện khác cho ma giáo. Sau lợi dụng tình thế ấy, Quỷ Vương Tông đã chấp nhận bỏ ra hơn phân nửa số đệ tử của mình rồi lợi dụng thú thần tiêu diệt toàn bộ phe cánh của Vạn Độc Môn và Hợp Hoan phái. Cùng thời điểm đó, ông cũng sắp xếp cho toàn bộ nhân lực chủ chốt di chuyển lên vùng Nam Man để lánh nạn. Về phía Tam Đại môn phái chính đạo, bọn họ cũng lập thành liên minh và tụ họp tại Thanh Vân Môn. Sau khi thống nhất ý kiến, Tam Đại môn phái hy vọng rằng có thể dùng Chu Tiên kiếm trận để tiêu diệt thú thần giúp sinh linh thoát khỏi cảnh đồ thán. Không lâu sau, đoàn quân yêu thú dưới sự lãnh đạo của 13 yêu vương đã tiêu diệt thành công Vạn Độc Môn và Hợp Hoan phái. Không dừng lại ở đó, bọn chúng mau chóng di chuyển đến Thanh Vân Môn đại chiến. Không ngờ rằng dưới sự hợp lực của phe chính đạo thì toàn bộ 13 yêu vương đã bị tiêu diệt, nhưng thú thần lại thu thập 13 thi thể của bọn chúng rồi tạo nên một con quái vật khổng lồ càng cường đại hơn. Đại chiến tiếp tục diễn ra, tình thế thập phần căng thẳng. Vân Dịch Lam cùng Phổ Hoàng Thượng Nhân vận dụng mọi sức lực rốt cuộc cũng làm con đại quái vật kia bị trọng thương, tuy nhiên sau cùng cả hai lại bị đánh bại. Trước tình thế ấy, Đạo Huyền chân nhân thỉnh xuất Chu Tiên kiếm, huy động trận pháp với quy mô mở rộng, mượn sức mạnh trảm quỷ diệt thần đánh lui thú thần tháo chạy về Thập Vạn Đại Sơn. Trong lúc trận đại chiến diễn ra, quỷ lệ có mặt tại hậu sơn Thanh Vân với ý định đột nhập Huyễn Nguyệt Động phủ, không ngờ rằng Quỷ Tiên Sinh của Quỷ Vương Tông cũng theo hắn lên đây. Cả hai đã gặp phải sự ngăn cản của Vạn Kiếm Nhất, một cuộc chiến kinh hồn giữa những cao thủ hàng đầu thiên hạ đã diễn ra. Tuy nhiên ngay khi Vạn Kiếm Nhất dồn ép quỷ lệ đến bước đường cùng thì Quỷ Tiên Sinh lại ra tay ám toán khiến ông bỏ mạng tại chỗ. Ngay sau đó, quỷ lệ được sự chỉ điểm của Quỷ Tiên Sinh đã vào được Huyễn Nguyệt Động phủ. Nhưng Lâm Kinh Vũ tình cờ chạy đến, khi thấy thi thể của Vạn Kiếm Nhất đã nghi ngờ quỷ lệ. Đối diện với sự chất vấn của người bạn thuở nhỏ, quỷ lệ đơn giản thừa nhận chứ không giải thích. Ngay sau đó hai huynh đệ trở mặt thành thù rồi ra tay động thủ. Video đến đây là hết. Nếu tò mò về diễn biến tiếp theo của Chu Tiên 3D thì hãy đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.